Chàng trai và nữ tiến sĩ lạnh lùng yêu nhau. Cô ấy cưng chiều chàng trai hết mực, nhưng có hai điều kiện. Một là không được công khai, hai là không được vào căn phòng thí nghiệm của cô ấy. Đã là người yêu trong bóng tối 5 năm. Cho đến khi Kỷ Bá Đạt về nước, chàng trai mới biết mình chỉ là thế thân. Chàng trai vẫn mở căn phòng bí mật đó ra. Trên tường đầy những bức thư tình. Mỗi bức thư đều bắt đầu bằng một cách gọi thân mật dành cho Kỷ Bá Đạt. Trong thư đầy ắp nỗi nhớ nhung dành cho anh ta. Phê lơ bạch nguyệt quang của cô ấy. 5 năm yêu đương này, từ đầu đến cuối chỉ là một vở kịch. Suy nghĩ kỹ càng rồi. Chàng trai gọi điện cho ba mẹ ở Paris. Ba mẹ, con đã quyết rồi. Con đồng ý cưới con gái nhà thầy Bá. Con trai, con ổn chứ? Có phải ba mẹ đã ép con quá không? Giọng quan tâm quen thuộc của ba vang lên. Mắt tôi hơi ươn ướt, suýt chút nữa đã rơi nước mắt. Tôi hít sâu một hơi, không muốn để họ lo lắng. Tôi cố làm ra vẻ nhẹ nhàng mà nói không đâu. Con vẫn ổn mà, chỉ là đột nhiên thông suốt thôi. Này lão Lâm, anh làm sao vậy? Là anh bảo tôi cưới. Tôi đồng ý rồi, giờ lại nghi ngờ tôi. Có phải anh không muốn tôi cưới thật không? Nếu vậy thì hủy hôn đi là xong. Tôi cũng không cần về nữa. Thằng nhóc này, dám thật đấy. Ba tôi gắt lên, nhưng giọng ông lại nhẹ nhàng hơn trước. Con bé đó nhân phẩm tốt lại hiền lành. Là cô gái hiếm có khó tìm. Sao ba lại không muốn con cưới chứ? Ba chỉ sợ con đối xử tệ với người ta thôi. Nếu con thật lòng muốn cưới, thì ba mẹ còn gì vui hơn. Ba cứ yên tâm đi ạ. Một khi đã quyết cưới, con nhất định sẽ đối xử tốt với cô ấy. Mũi tôi lại cay cay. Nói mấy chuyện đó với con làm gì? Mẹ tôi tát nhẹ ba một cái. Rồi dần lấy điện thoại, con trai. Mẹ nói với con này, giờ tụi con chẳng phải thích kiểu chị đến em sao? Cô ấy tuy trẻ con, nhưng cô ấy chỉ lớn hơn con 3 tuổi. Con bé đó thân hình đẹp, cao ráo. Có vóc dáng thì có vóc dáng. Con nhất định sẽ thích cô ấy. Này bà đang nói gì với con thế? Ông biết gì chứ? Đồ cổ hủ. Tránh ra đi, nghe hai người cãi nhau. Tôi bật cười trong im lặng. Thật đấy, tốt quá rồi. Người lớn tuổi mới biết thương người. Người trẻ thì chỉ lo chơi bời. Vừa dứt lời, cửa bị đẩy ra từ bên ngoài. Liệu Như Yên đứng tựa cửa nhìn tôi. Tôi vội cất điện thoại, bình thản chào tạm biệt ba mẹ, rồi cúp máy. Lúc đó Liễu Như Yên mới bước tới, híp mắt lại, tiến sát tôi từ phía sau. Người trẻ thì chỉ biết chơi, nhưng tuần trước anh lại nói, đàn ông ai cũng thích con gái trẻ, còn về chuyện ham chơi, thì để em nhắc anh một chút. Mỗi tối là ai ham chơi nhất hả? Hơi thở nóng rực của cô ấy phả bên tai. Những cử chỉ thân mật khi xưa, giờ lại khiến tôi thấy khó chịu. Tôi chưa kịp phản ứng, thì đã bị cô ấy kéo dậy khỏi sofa. Nắm cà vạt lôi tôi vào phòng ngủ. Chớp mắt đã bị đẩy ngã xuống giường. Cô ấy đè người lên áp sát. Nhưng khi sắp chạm vào tôi thì khựng lại. Ngón tay cô ấy vướt qua khóe mắt tôi, khẽ chạm vào giọt nước. Lúc đó tôi mới nhận ra mình đang khóc. Sao vậy, hôm nay xảy ra chuyện gì à? Tôi hé miệng. Chẳng phải ghét nước hoa cổ điển lắm sao? Nhưng vừa chạm ánh mắt nhíu lại của anh, lời định nói lại nghẹn xuống. Đau dạ dày, tôi xoay người, vùi mặt vào gối. Cơ thể cuộn tròn lại theo phản xạ. Liễu Như Yên khẽ nhíu mày cầm lấy điện thoại, lướt nhanh xem giờ, rồi mới chậm rãi thở ra, kéo chăn đắp lên người tôi. Lại không ăn trưa phải không? Cứ không biết chăm sóc bản thân thế này. Không có em thì sống sao? Chờ đấy, để em nấu cháo cho anh. Nước mắt lại trào ra. Phải rồi, được cô ấy chăm chút từng ly từng tí suốt 5 năm. Giờ mất đi cô ấy, tôi biết làm sao. Liễu Như Yên, sự cưng chiều này vốn không thuộc về tôi. Thật ra tôi không hề mong muốn. Giữa đêm mộng mị, tôi thở dốc tỉnh dậy, rút tay ra khỏi vòng tay của Liễu Như Yên. Anh ấy ngủ rất say. Điện thoại rơi khỏi tay mà không hay biết. Trên màn hình là một người đàn ông sắc sảo. Nụ cười lạnh lùng không hiểu sao. Tôi cảm thấy người này thật lạnh nhạt. Trong mắt tôi chỉ thấy không khí loãng đi. Khó mà thở nổi. Gần như ghét bỏ mà rời khỏi phòng. Ôm đầu gối ngồi cả đêm trên ghế sofa. Trời vừa hửng sáng, tôi lay đôi chân tê dại xuống đất. Như thói quen vào bếp nấu bữa sáng cho cô. Đang mơ màng, bát cháo nóng hổi vừa múc liền bị hất đổ. Bát sứ rơi vỡ đầy sàn. Bên hông tôi bỏng rát như thiêu.
theo phản xạ mở vòi nước xả ngay lên người. Lúc cô chạy vào, thấy bàn chân tôi da bong tróc ướt sũng. Anh ấy vội vàng tắt nước, rồi bế tôi vào phòng tắm cởi đồ. Tôi khó chịu, đẩy tay anh ấy ra. Tôi tự làm được. Anh ra ngoài đi. Thấy tôi đau đến run giọng, Liễu Như Yên cau mày. Cứng rắn gạt tay tôi ra, đừng nhúc nhích để em xem vết thương thế nào. Khi cởi quần ngủ ra, sắc mặt Liễu Như Yên lập tức thay đổi. Cô nói, để cô lấy quần rộng cho anh mặc. Chúng ta đến bệnh viện ngay. Anh ấy rời khỏi phòng, tôi cúi đầu, nhìn chiếc quần dính đầy lớp da phồng rộp. Khẽ cắn môi. Vừa đến bãi đỗ bệnh viện, Liễu Như Yên vừa bước xuống xe, thì thấy ở phía xa, Kỷ Bá Đạt khập khiễng bước ra khỏi xe. Vừa lúc đó, Kỷ Bá Đạt quay đầu lại. Ánh mắt hai người chạm nhau. Nhưng không ai nói gì, cả hai đều im lặng. Liễu Như Yên như quên mất tôi vẫn còn trong xe. Nhanh chân chạy tới, chân cậu bị sao vậy Kỷ Bá Đạt? Kỷ Bá Đạt mỉm cười nhẹ. Tôi bị trượt ngã khi leo cầu thang. Đập đầu gối xuống. Liễu Như Yên lập tức ngồi xuống. Cẩn thận vén ống quần của Kỷ Bá Đạt. Thấy đầu gối bị chảy ra đỏ lên. Cô không nói không rằng, chui vào cánh tay anh ta. Để em đỡ anh đi. Sẽ đỡ đau hơn một chút. Kỷ Bá Đạt không từ chối. Quay đầu lại, ánh mắt xuyên qua cửa kính xe chạm vào tôi. Khẽ nghiêng đầu đầy ẩn ý. Tôi khẽ nhếch môi cười. Tôi nở nụ cười cay đắng. Dù Liễu Như Yên diễn cảm đến đâu với tôi, chỉ cần gặp Kỷ Bá Đạt, mọi thứ giả tạo ấy liền tan biến sạch sẽ. Chờ hai người họ đi xa, tôi cố nhịn cơn đau ở chân. Một mình mở cửa xe bước xuống. Đến khu cấp cứu khám xong. Do bỏng khá nặng, tôi buộc phải nằm viện 2 ngày để theo dõi. Bác sĩ bảo tôi tìm người chăm sóc. Tôi gọi mãi cho Liễu Như Yên, nhưng cô ấy không bắt máy. Cuối cùng tôi chỉ có thể nói với y tá. Tôi ở một mình cũng được. Xử lý xong vết thương, lúc truyền nước, tôi mệt quá nên thiếp đi. Bị y tá đi kiểm tra đánh thức dậy. Anh ơi, máu đã trào ngược rồi đấy. Sao lại ngủ được thế này? Làm bọn em sợ hết hồn, hay là anh tìm ai đến chăm đi? Tôi nhìn màn hình điện thoại trống trơn. Cười xin lỗi với cậu ấy. Xin lỗi, bạn chuyển sang tay khác nhé. Tôi hứa sẽ không ngủ nữa. Cậu ấy thở dài, rồi thay kim tiêm cho tôi. Tối muộn, Liễu Như Yên mới gọi lại. Giọng cô ấy đầy cáu gắt, vừa mở miệng đã trách móc tôi. Sao anh không ở xe cũng không ở nhà? Rốt cuộc đi đâu vậy hả? Tôi khẽ thở dài. Tôi đang ở bệnh viện. Liễu Như Yên im lặng rất lâu trong điện thoại. Chỉ nói vỏn vẹn 2 chữ, chờ tôi. Tôi định bảo cô ấy khỏi cần đến, nhưng cô đã cúp máy trước. Đêm đó, Liễu Như Yên không đến. Tôi chờ đến khuya, chỉ nhận được ảnh chụp trạng thái từ một người lạ. Từng nghĩ rằng chẳng thể giữ chọn ban đầu là một thành ngữ hay. Giờ tôi muốn có được, để trân trọng mãi mãi về sau. Bên dưới là ảnh chụp đêm cổ kính. Trong đó mỗi tấm đều có 2 bàn tay nắm lấy nhau. Trên tay mềm mại ấy, chiếc nhẫn ở ngón tay cái đỏ chói nổi bật. Xem ra không cần đợi nữa. Tôi từ chối lời mời vô lý từ người lạ. Tắt điện thoại, rồi ngủ rất nhanh. 2 ngày sau đó, cô không hề liên lạc. Tôi lại ngủ ngon một cách kỳ lạ. Sáng ngày thứ 3 xuất viện. Tinh thần tôi rất tốt. Tôi bắt xe về nhà, rửa mặt thay đồ rồi đến công ty. Quản lý thấy vậy, chỉ cười bất lực. Cậu gấp đi vậy sao? Dù cười gấp tôi cũng hết cách rồi. Cười rồi ôm tạm biệt anh ấy. Tôi tiếp tục hoàn tất thủ tục nghỉ việc, quay lại bàn làm việc thu dọn đồ. Vài đồng nghiệp thân quen vây quanh. Họ hét đòi tôi mời ăn mừng. Sắp đến giờ nghỉ trưa. Tôi cười rủ họ đi uống trà chiều. Đến cửa quán cà phê tôi mới sực nhớ. Quán này là do Liễu Như Yên từng đưa tôi đến. Nhưng giờ đổi chỗ thì không kịp nữa rồi. Lúc đợi cà phê, tôi đứng dậy đi vệ sinh. Vừa ra ngoài, thì bất ngờ đụng mặt Kỷ Bá Đạt. Anh ta mỉm cười nhạt, nhưng trong ánh mắt lại đầy vẻ thách thức. Chẳng phải anh là anh trai ngồi xe Liễu Như Yên hôm đó sao? Để tôi nhớ xem, hình như cô ấy bảo anh là anh hàng xóm thì phải. Anh ta nhấn rất mạnh mấy chữ anh trai. Tôi không muốn tranh cãi vô ích, chỉ khẽ gật đầu, xem như đã chào hỏi, rồi tính bước đi lướt qua. Nhưng anh ta nhích người chặn lại.
lại chắn ngang đường tôi. Đừng đi vội, trò chuyện chút đi. Thật ra thì, tôi không ngờ gặp được anh trai ở đây. Dù gì nơi này cách nhà các người khá xa, nhưng lại gần nhà tôi. Có lần tôi đưa Như Yên về nhà, cậu ấy không nỡ rời tôi sớm. Bị chuyện muốn uống cà phê, tôi mới dẫn đến đây. Sau đó trời đổ mưa lớn, cả hai bị kẹt lại trong quán. Cậu ấy còn nói lãng mạn lắm, nhưng thật ra tôi không quen vị đắng của cà phê. Như Yên sẽ thêm nhiều sữa và 2 viên đường. Bảo như vậy mới không đắng. Anh thấy có ngốc không chứ? Tôi không đáp lại, nhưng các ngón tay bên người dần siết chặt. Vì công việc, tôi đã quen uống cà phê đắng. Thậm chí không thích đồ ngọt, nhưng từ khi ở bên Liễu Như Yên, mỗi khi trời mưa anh đều đưa tôi đến đây. Rồi trong cốc của tôi, luôn thêm sữa và 2 viên đường. Tôi phản đối vì quá ngọt, nhưng anh lại bảo uống ngọt mới vui. Trước đây tôi tưởng anh thật ngây thơ. Giờ tôi mới hiểu, anh chỉ đang lợi dụng tôi mà thôi, để nhớ lại Bạch Nguyệt Quang trong lòng mà thôi. Trong lòng trào lên, một nỗi nhục nhã và phẫn nộ chưa từng có, khiến tôi chỉ muốn rời khỏi đây ngay lập tức. Dù tôi đã lạnh nhạt, Kỳ Bá Đạt vẫn không có ý định nhường bước. Ngược lại còn nhìn tôi từ đầu đến chân đầy sắc bén. Anh cấp gì thế? Nói thật nhé. Tôi thấy có chút cảm giác gặp anh là hợp ngay đấy. Chủ yếu là, phong cách ăn mặc của anh rất giống tôi 5 năm trước. Chỉ là tuổi có chút chênh lệch. Những lời này như một nhát dao bén, cắt đứt hết phòng bị của tôi. Sự mạnh mẽ và tôn nghiêm tôi gắng giữ, giây phút này hoàn toàn sụp đổ. Tôi chẳng nghĩ gì thêm nữa. Đẩy anh ta ra rồi sải bước ra khỏi nhà vệ sinh. Liễu Như Yên đeo túi đứng chờ ở hành lang ngoài. Thấy tôi, cô ấy khựng lại. Tôi chẳng để tâm, mắt đỏ hoe quay về chỗ ngồi. Ngửa cổ uống cạn cốc cà phê không đường. Vị đắng như dập tắt. Mọi ngọt ngào trong quá khứ khiến tâm trạng tôi bình ổn lại. Anh Nam, anh ổn chứ? Tôi đặt cốc cà phê xuống. Ánh mắt lo lắng của đồng nghiệp khiến tôi bối rối. Không sao, chỉ là hơi khát thôi. Nhưng uống kiểu đó thì anh không thấy đắng lắm à? Thấy tôi không sao, cả bọn mới yên tâm trêu chọc. Sau này phải ăn nhiều đồ ngọt vào. Đặc biệt là kết hôn rồi thì càng phải ngọt ngào. Đúng rồi, anh Nam. Vị hôn thê của anh trông thế nào thế? Tôi không chịu nổi mấy câu hỏi dồn dập. Định bụng lát gửi ảnh cho họ xem. Thì sau lưng vang lên tiếng quát giận dữ. Lâm Hướng Nam giật mình thót tim. Không rõ Liễu Như Yên đã nghe được bao nhiêu. Tôi định bình tĩnh đối mặt. Vừa quay đầu lại thì một ly cà phê đá dội thẳng lên đầu tôi. Tiếng hét vang lên xung quanh. Đồng nghiệp vội vàng chắn trước mặt tôi, dùng khăn giấy lau mặt giúp tôi. Tôi sững người nhìn cô ấy, trong lòng tràn đầy kinh ngạc và khó hiểu. Tôi làm sai gì sao? Nghe tôi hỏi, Liễu Như Yên ném cốc đi. Ánh mắt nhìn tôi càng lúc càng lạnh. Anh làm gì? Trong lòng anh rõ hơn ai hết. Nói xong cô ấy lập tức quay đi. Tôi chỉ biết dõi theo bóng lưng của cô ấy, cho đến khi thấy người đứng ở cửa, tóc ướt sũng như dính mưa, khoác áo vesti run rẩy đến Kỳ Bá Đạt. Cô ấy bước đến bên Kỳ Bá Đạt, quan tâm kéo lại áo khoác cho anh ta, rồi khoác tay anh ta đẩy cửa đi ra ngoài. Khoảnh khắc ấy, tôi đã hiểu tất cả. Tôi nghiến răng, không cam lòng đuổi theo, đợi đã. Tôi muốn cô nói rõ, tôi đã làm gì sai. Ở góc quán cà phê, tôi nắm lấy tay Liễu Như Yên, toàn thân run lên vì tức. Liễu Như Yên quay lại, ánh mắt thoáng hiện vẻ chao đảo, rồi nhanh chóng trở nên khó chịu. Anh làm gì à? Anh biết rõ Trần Bá Đạt bị thương, mà còn đẩy anh ấy va vào bồn rửa. Còn tệ hơn là anh còn hất nước lên người anh ấy. Lâm Hướng Nam, 2 ngày tôi không về vì bận công việc. Lỗi đó là của tôi, nhưng không phải lý do để anh gây sự với người bên tôi. Đây là người phụ nữ tôi yêu suốt 5 năm. Cô ấy nhớ chân Bạch Nguyệt Quang bị đau, nhưng quên tôi vừa xuất viện. Cũng quên tôi vẫn còn mang thương tích. Tôi bật cười, chua chát, nhìn thẳng vào cô ấy. Cô nói gì thì là vậy sao? Bằng chứng đâu, Liễu Như Yên, 5 năm đấy. Tôi là người thế nào? Chẳng lẽ cô không biết? Ánh mắt Liễu Như Yên thoáng dao động. Thì Kỳ Bá Đạt liền kéo tay áo cô ấy, nhẹ giọng, thôi đi. Như Yên, chân tôi đau lắm. Chúng ta đi thôi. Liễu Như Yên rưng rưng, hất tay tôi ra thật mạnh. Tôi bị cô ấy hất ngã lùi lại. Nhưng tai tôi vẫn vang tiếng cô ấy gào lên. Bá Đạt không bao giờ nói dối. Tôi nhìn theo bóng họ rời đi.
Nước mắt cuối cùng đã rơi. Tôi lau lệ đi, ngẩng đầu nhìn trời, khẽ lẩm bẩm. Vậy là người nói dối chính là tôi sao? Lâu sau đó, tôi lê thần sắc mệt mỏi về lại quán cà phê tính tiền. Rồi chia tay đồng nghiệp lần cuối. Trở về căn nhà từng ấm áp thân quen. Giờ chỉ khiến lòng tôi lạnh buốt. Tôi bước ra khỏi nhà tắm, tìm thấy một chiếc vali to trong phòng chứa đồ. Cả đêm không ngủ, bắt đầu dọn sạch dấu vết của mình. Bộ đồ ngủ đôi tôi từng tặng, tấm ảnh đôi mà tôi phải năn nỉ mới chụp được, bụi hồng tôi trồng vì anh ấy, đôi dép đi trong nhà tôi mua, và cả bản ghi nhớ tôi tự tay làm cho Liễu Như Yên. Đó đều là minh chứng tôi từng yêu cô ấy. Còn những thứ cô ấy tặng tôi cũng không mang theo. Tôi để lại hết trên bàn ăn lớn trong phòng khách. Chỉ cần bước vào cửa là thấy ngay. Còn xử lý thế nào đã chẳng liên quan gì đến tôi nữa. Tôi dọn về nhà riêng. Mất 2 ngày để dọn sạch đồ đạc. Sau đó giao căn hộ cho một môi giới nữ. Rồi đặt vé máy bay đến đại lý. Trước khi lên máy bay, tôi nhận được tin nhắn từ cô. Anh có ý gì đây? Bỏ nhà ra đi nữa. Giờ anh càng ngày càng vô lý. Chuyện ở quán cà phê vốn là lỗi của anh. Tôi đã không chấp nhận rồi. Giờ lại làm trò gì nữa, tôi kiên quyết cả đời. Chỉ nhắn lại 4 chữ, chia tay, đừng gặp nữa. Liễu Như Yên lập tức phản hồi, chưa xong đâu. Tôi nhớ chưa từng thấy cô ấy trả lời tôi nhanh như vậy. Đây là lần đầu tiên. Tôi mỉm cười, chặn hết mọi liên lạc từ cô ấy. Rồi rút sim điện thoại ra ném vào thùng rác khi tiếng loa gọi hành khách vang lên. Tôi bắt đầu hành trình của mình. Từ đó, tôi thật sự không gặp lại cô nữa. Bị chặn rồi. Lúc này vẫn nhìn chằm chằm vào tin nhắn cuối tôi gửi. Mày câu chặt lại. 2 chữ chia tay như kim nhọn. Đâm sâu vào tim cô ấy. Cô không hiểu tại sao lại thành ra thế. Rõ ràng Kỷ Bá Đạt đã trở về. Rõ ràng cô cũng không còn nghĩ đến tôi nhiều như trước. Nhưng không hiểu sao, 2 ngày nay, lòng cô luôn thấy bất an và lo lắng. Ngay cả khi Kỷ Bá Đạt rủ đến nhà chơi, cô cũng từ chối. Trong đầu cô, vẫn hiện lên ánh mắt tôi nhìn cô hôm đó. Cảm giác như có gì đó thay đổi. Nhưng cô không thể nói rõ. Ngồi trong phòng thí nghiệm, cô bồn chồn cả 2 ngày. Cuối cùng tự tìm cho mình một cái cớ để về nhà. Cô nghĩ chỉ cần tôi chịu nhún một bước, tôi sẽ nhận ra mình sai và xin lỗi Kỷ Bá Đạt. Nhưng khi cô về tới nơi, thứ chào đón cô lại là căn nhà hoàn toàn vắng bóng tôi. Những thứ quen thuộc khi xưa, màu sắc ấm áp, đã bị tôi dọn sạch khỏi căn phòng của cô. Ngay cả lớp bọc ghế sofa màu hồng và những chiếc gối ôm nhiều màu sắc cũng biến mất. Chỉ còn lại tông màu lạnh như lúc ban đầu. Và cả đống quà tặng tôi trả lại trên bàn. Ngón tay dần siết chặt lại. Cơn giận dâng đầy trong lồng ngực. Sao lại đổi đi? Không tin sẽ rời bỏ thật à? Vì suốt 5 năm qua, luôn rõ, nhìn vào mắt em là thấy tình cảm và sự quyến luyến. Yêu thương không giấu được, anh cho rằng em chỉ đang giận dỗi, nên lập tức nhắn tin trách móc em. Cũng chẳng buồn qua cửa đối diện xem một chút. Cho đến khi tin nhắn cuối không hồi âm, cô mới bắt đầu thật sự lo sợ. Ngón tay điên cuồng gõ trên bàn phím. Anh trả lời đi. Tin gửi đi hiện lên dấu chấm than đỏ. Đập vào mắt như cảnh báo, cô thật sự bắt đầu hoảng loạn. Chuyển sang gọi điện hết lần này đến lần khác. Nhưng người trả lời cô chỉ là giọng nữ tổng đài. Cô mới nhớ ra anh ở ngay đối diện. Lao ra khỏi phòng như phát điên, đập mạnh cửa căn hộ trước mặt. Đúng lúc đó cửa thang máy vừa mở. Là nhân viên của ban quản lý. Cô Liễu, cô tìm anh Lâm à? Anh ấy đã làm thủ tục trả nhà rồi. Căn hộ đã được đưa về trung tâm môi giới. Anh nói gì cơ? Liễu Như Yên quay lại, mắt đỏ hoe. Cô bước lại gần, tay siết lấy cổ áo người quản lý. Anh đang nói nhảm cái gì đấy? Lâm Hướng Nam sao có thể đi chứ? Sao anh ấy lại đi được? Cô Liễu ơi! Cô làm gì vậy? Tôi chỉ lên thu phí quản lý thôi, tiện thể báo cho cô biết tình hình. Tôi đâu có, phải tôi khiến anh ấy rời đi đâu. Lúc này Liễu Như Yên mới lấy lại chút lý trí, cô chậm rãi buông cổ áo người quản lý. Khi nào anh ấy làm thủ tục rời đi? Hôm nay, 3 tiếng trước. Tôi tận mắt thấy anh Lâm kéo vali rời đi. Vừa dứt lời, trong mắt Liễu Như Yên đang mờ mịt bỗng lóe lên tia hy vọng. Cô vội vàng lao vào thang máy, ấn nhanh nút xuống tầng trệt. Cảm thấy cửa thang máy đóng quá chậm. Cô điên cuồng ấn nút đóng cửa. Cô Liễu, cô chưa khóa cửa nhà. Phí quản lý bao giờ thanh toán vậy?
lời gọi to của nhân viên, cô chẳng buồn để tâm. Lúc này, đầu cô chỉ có một điều, cầu nguyện, cầu cho kịp giữ lấy anh. Cô khẩn thiết cầu nguyện. Mong rằng chuyến bay chưa cất cánh. Trên đường không dám dừng lại chút nào. Vượt 3 đèn đỏ liền. Suýt nữa gặp tai nạn. Cuối cùng cũng đến được sân bay. Cố tìm từ sáng đến tối. Nhưng không thấy bóng dáng anh đâu. Sáng sớm hôm sau, cô thất thần quay về nhà. Nhìn đống quà bị anh trả lại. Ký ức như thủy triều cuộn về nhấn chìm cô. Cô nhớ mình đã thờ khi tôi nằm viện. Cũng nhớ ly cà phê đá bị vỡ hôm đó. Tính lại thời gian, bệnh viêm dạ dày của anh chắc chưa khỏi. Cô còn nhớ ánh mắt thất vọng của anh hôm ấy. Cô bắt đầu dao động. Nghi ngờ bản thân có an ủi không. Dù có hay không, cô cũng thấy không nên đối xử với anh như thế. Kể cả Kỳ Bá Đạt bị thương, anh cũng đâu khá hơn. Ép bị bỏng là vì nấu cháo cho cô. Nghĩ đến đó, Liễu Như Yên bất ngờ. Tự tát mình. 2 cái thật mạnh. Cô có hối hận không? Tôi cũng không biết. Tôi không quan tâm nữa. Vì tôi đã đặt chân đến đại lý. Đại lý thật sự rất đẹp. Sáng ngồi trong màn sương mỏng. Chiều được ánh hoàng hôn ông trọn. Nơi đây chậm rãi. Khiến người ta dễ dừng chân lại. Để cảm nhận vẻ đẹp thiên nhiên. Mới đến đây nửa tháng. Mùi hương Liễu Như Yên để lại. Cũng như đã là chuyện từ rất lâu rồi. 1 tháng sau, bị ba mẹ giục giã. Tôi mới miễn cưỡng bay sang Paris. Vừa xuống máy bay, tôi đã bị ba mẹ kéo đi dự tiệc. Gọi là tiệc đón gió. Thật ra là để tôi gặp người trong giới quen biết. Còn đặc biệt sắp xếp gặp Thẩm Hữu Sở nhà thầy bác. Nói đến Thẩm Hữu Sở, thật ra chúng tôi từng gặp. Lúc nhỏ từng sống cùng một thôn. Khi ấy cả hai gia đình chưa khá giả. Ba mẹ hay đi làm ăn xa. Chúng tôi thành trẻ ở lại quê. Khi đó Thẩm Hữu Sở, tết tóc hai bên như sừng dê, nước da trắng nõn như búp bê sứ. Tôi cứ thích đi theo sau anh. Gọi chị ơi đầy tự hào. Sau đó ba Thẩm Hữu Sở kiếm được tiền ở nước ngoài. Giàu rồi vẫn không quên ba tôi. Dẫn ba mẹ tôi ra nước ngoài lập nghiệp. Mới có cuộc sống hiện tại. Nhưng vì tôi không theo ba mẹ ra nước ngoài, nên chưa gặp lại cô ấy lần nào. Tiểu Nam, ba mẹ Thẩm đến rồi. Tôi còn đang nghĩ về hình ảnh Thẩm Hữu Sở như búp bê sứ. Thì mẹ tôi bất ngờ kéo tôi một cái. Tôi ngẩng đầu lên. Thấy 3 người đang đi tới. Ba mẹ Thẩm vẫn vậy. Dù già hơn, nhưng nhìn vẫn quen thuộc. Ít ra là không thay đổi nhiều. Còn Thẩm Hữu Sở, dù nói con cái thay đổi nhiều, nhưng vẻ đẹp của cô ấy vẫn như trước. Tôi nhìn cô ấy cao ráo, dáng người cân đối, mỉm cười. Chủ động chào hỏi trước. Chào em. Chào bác trai, bác gái. Thẩm Hữu Sở bỗng đỏ mặt. Ngại ngùng nghiêng đầu nhìn tôi. Chào anh. Mẹ tôi thấy cô ấy ngại ngùng. Lén huých tôi một cái. Rồi kéo bác gái Thẩm sang một bên. Hai đứa cũng lâu rồi không gặp. Nói chuyện với nhau đi. Tụi mẹ có việc cần bàn. Không làm phiền hai đứa. Lúc đi còn nháy mắt với tôi một cái. Tôi chỉ biết thở dài. Chưa kịp mở lời, Thẩm Hữu Sở đã cười khẽ. Tôi nhìn sang. Nghe cô ấy nói để chào mừng tôi. Cô ấy chuẩn bị món quà chào đón. Tôi liếc hai tay trống trơn của cô ấy. Em khách sáo quá. Quà đâu rồi? Cô ấy ngoắc tay tôi. Rồi đi ra ngoài trước. Tôi cũng cười đi theo sau. Cứ như trở lại hồi nhỏ. Vừa ra khỏi sảnh tiệc, đã thấy bên ngoài có 7 đến 8 người đứng đợi. Kiki hô lớn, Paris chào mừng cậu. Nghe tiếng Trung mọng miệng đó, tôi cũng bật cười. Đáp lại một câu cảm ơn, cô ra hiệu cho nhóm bạn. Họ liền ngồi xuống, dùng bật lửa đốt dây dẫn phía trước. Nghe thấy tiếng động, tôi nhìn theo, thấy mặt đất toàn là pháo hoa loại sứa biển. Ít nhất phải có cả ngàn quả pháo. Khi quả pháo đầu tiên bay lên trời, sau đó là hàng trăm quả pháo, hàng ngàn quả nối tiếp theo sau. Từng đợt bay lên như vỡ trận. Phóng thẳng lên bầu trời. Thắp sáng cả màn đêm. Giọng cô lại vang bên tai, thích không? Tớ nhớ cậu rất thích xem pháo hoa hồi nhỏ. Ở nước ngoài khó mua pháo. Tớ phải rất vất vả mới lo được. Mang từ trong nước sang đấy. Tôi bất giác mỉm cười, đúng thế. Tôi còn nhớ hồi nhỏ. Có người bị pháo đốt cháy váy. Khóc suốt một lúc lâu. Lông mày cô cau lại,
nghiến răng nhìn tôi, Lâm Hướng Nam. Cậu cố tình khơi chuyện tôi không muốn nhắc sao? Mà chuyện cái váy bị chảy ấy cậu biết rõ nguyên nhân mà. Tôi không nhịn được cười. Nhưng trong lòng rất cảm động. Mỗi dịp Tết đến là thời gian bọn trẻ vui nhất. Không chỉ vì được đốt pháo, mặc đồ mới, xem pháo hoa, còn vì bố mẹ đều về nhà sum họp. Mỗi đêm giao thừa, cô đều cầm pháo do mẹ mua chạy tới tìm tôi, từ đầu làng đến trụ sở thôn. Có lần cô cầm nhiều que pháo sáng. Tôi dụ cô ấy bịt mắt ngồi xuống, dùng pháo xếp thành hình ngôi sao, vây cô ấy ở giữa. Cô ấy sợ, muốn ra ngoài. Tôi lại lừa rằng đây là pháo hoa hình sao. Và cô ấy là tiên nữ trong pháo hoa. Sau đó pháo bốc cháy. Không thấy sao nào cả. Chỉ thấy váy mới bị cháy một lỗ. Vì chuyện đó, cô ấy đã khóc suốt đêm giao thừa. Nhớ lại chuyện cũ, tôi càng cười to hơn. Cô có vẻ không vui. Tôi đã chuẩn bị pháo hoa đón cậu về. Cậu cũng nể mặt tôi một chút đi. Đừng có cười nữa. Tôi còn chưa nói gì. Pháo bên kia đã tàn hết. Khói cũng bắt đầu tan. Tôi lại chẳng thể cười nổi nữa. Liệu Như Yên bước ra từ trong đêm. Tôi không nhìn rõ vẻ mặt anh ta. Chỉ nghe thấy giọng run run gọi, Hướng Nam. Là người cậu quen à? Cô nghiêng đầu nhìn tôi. Thấy tôi cau mày. Cô lập tức bước lên, chắn trước mặt tôi. Cô là ai? Đến Liễu Như Yên không thèm liếc cô. Ánh mắt anh ta chỉ dán chặt vào tôi. Em tìm anh lâu lắm rồi, sao không nói là về nước? Anh có thể cùng em về mà. Tôi chỉ thấy thật nực cười. Thật ra năm thứ 3 bên nhau, tôi từng muốn cô ấy về cùng. Tiếc là cô luôn từ chối. Cô nói chưa muốn quá nhanh. Giờ nghĩ lại, không phải không muốn nhanh, mà là không muốn lâu dài với tôi. Mấy người bạn của Thẩm Hựu Sở thấy cô bảo vệ tôi, tưởng Liễu Như Yên là kẻ xấu, đồng loạt chắn trước mặt tôi. Nghĩ trong kia toàn là đối tác của bố và nhà họ Thẩm. Là đối tác làm ăn, gây chuyện ở đây sẽ ảnh hưởng thanh danh hai nhà. Nên tôi bước ra khỏi lưng Thẩm Hựu Sở. Tôi quen anh ta, cậu dẫn bạn vào chơi đi. Tôi nói chuyện với anh ta, pháo hoa rất đẹp. Cảm ơn cậu đến, tôi bước vài bước. Nhưng cổ tay lại bị Thẩm Hựu Sở nắm lấy. Tôi đi cùng cậu. Tôi vừa định từ chối, thì cô đã dặn đám bạn bên cạnh. Bảo họ vào chơi trước, nhưng đừng bàn tán chuyện bên ngoài. Mấy người bạn kia cũng không nói gì, kéo nhau vào trong hội trường. Thấy vậy tôi cũng không nỡ ép cô đi. Tôi quay sang chỉ vào công viên bên kia đường. Chúng ta qua đó nói chuyện. Liễu Như Yên mím môi, không nói gì cả, chỉ nhìn chằm chằm Thẩm Hựu Sở. Bàn tay đang giữ tôi cũng buông ra. Nhưng Thẩm Hựu Sở không buông, ngược lại còn nắm chặt tay tôi, đan chặt ngón tay. Tôi nắm tay hôn phu của mình. Người ngoài cũng muốn xen vào. Liễu Như Yên như sắp ra tay. Tôi cau mày khẽ quát một tiếng. Cô mới thôi siết nắm đấm, thu lại bước chân đã nhấc lên. Tôi muốn rút tay về, nhưng Thẩm Hựu Sở giữ rất chặt. Tôi cũng thật sự không muốn làm cô mất mặt trước mặt Liễu Như Yên. Đành để yên như thế. Đến khi băng qua đường, đi đủ xa rồi, tôi mới dừng lại, quay lại nhìn Liễu Như Yên, định mở lời. Thẩm Hựu Sở lúc này mới buông tay, chỉ tay về gốc cây phía xa. Tôi đợi ở bên kia, có gì thì gọi tôi. Tôi khẽ gật đầu, lại thấy mến cô thêm một phần. Hướng Nam, hôn phu cái gì cơ? Cô ta nói hôn phu là ý gì? Thẩm Hựu Sở vừa đi, Liễu Như Yên lập tức gấp gáp chất vấn tôi. Tôi không thấy mình cần giải thích. Về mối quan hệ với Thẩm Hựu Sở, tôi thẳng thừng vào chuyện chính. Cô đến làm gì? Tôi chẳng phải đã nói rõ rồi sao? Chia tay, không gặp lại nữa. Cô không hiểu tiếng người à? Mắt cô bất ngờ đỏ hoe. Khí chất lạnh lùng khi xưa biến mất. Hướng Nam, em chưa đồng ý chia tay. Chúng ta chỉ là cãi nhau thôi. Chưa đến mức phải chia tay. Trước đây em bỏ bê anh. Có lúc làm quá đáng. Là lỗi của em. Em xin lỗi anh. Tha thứ cho em được không? Em sẽ không tái phạm nữa. Em thề đấy, được không? Tôi không hiểu, rõ ràng cô yêu Kỷ Bá Đạt. Tại sao vẫn không buông tha tôi? Nhưng tha thứ cho cô là điều không thể. Tôi chỉ là yêu sai người, chứ không phải công cụ cho người khác. Chúng ta bên nhau 5 năm. Tiểu Nam, 5 năm đó không đáng để em tha thứ một lần sao? Liễu Như Yên nhìn tôi, giọng nói đầy bất định. Nếu không nhắc còn đỡ.
Nhắc đến tôi lại thấy chán ghét và buồn nôn. 5 năm tình cảm. Liệu Như Yên, cô chẳng phải xem tôi là thế thân sao? Cô có tình cảm gì với một món công cụ? Cô mở to mắt nhìn tôi sững sờ. Lùi một bước loạng choạng. Thấy vẻ mặt đau đớn đó, tôi không nhịn được mà bật cười lạnh. Đúng, tôi đã biết hết rồi. Tôi tận tai nghe cô nói với trợ lý. Bất ngờ không? Ngạc nhiên không? Tôi từng nghĩ cô là người có nhân cách, là nhân tài đất nước. Nhưng hôm đó tôi mới hiểu, cô hoàn toàn bôi nhọ danh xưng tiến sĩ. Liễu Như Yên, cô có tha thứ kẻ trà đạp chân tình và sỉ nhục thân thể mình không? Tôi thì không, tôi chỉ thấy ghê tởm. Nên đừng đến tìm tôi nữa. Tốt nhất cả đời này đừng xuất hiện trước mặt tôi. Tôi nói thế, mặt Liễu Như Yên lại trắng thêm một phần. Cô ta bỗng khuỵu gối, quỳ sụp xuống đất, đưa tay ra kéo lấy tôi. Tôi cau mày né tránh, nước mắt anh ta liền rơi xuống. Không phải vậy đâu. Hướng Nam, cô thừa nhận lúc đầu mình hèn hạ. Nhưng sau đó thật sự đã yêu anh. Tình cảm dành cho anh là từ tận đáy lòng. Trước đây em không nhận ra tình cảm ấy, chỉ thấy anh có sức hút khó cưỡng, khiến cô luôn muốn đến gần. Cô từng nghĩ đó là cảm giác chiếm hữu. Nhưng không phải. Cho đến khi anh rời đi, cô gần như phát điên. Khi đó mới hiểu ra, tình cảm với Kỷ Bá Đạt chỉ là chấp niệm. Còn anh là sự quyến luyến không thể dứt. Yêu tôi bật cười khinh bỉ. Không ngờ đến giờ cô vẫn chưa rõ lòng mình. Yêu tôi mà lúc tôi nhập viện lại đi với người khác. Yêu tôi mà dám hất cà phê vào tôi nơi đông người. Yêu tôi mà lại vâng lời kẻ khác vô điều kiện. Chúng ta bên nhau 5 năm. Cô chưa từng hiểu hay tin tôi lấy một lần. Vậy lấy tư cách gì để nói yêu tôi? Cô nhíu mày. Cô chưa từng nói đi với người khác. Hôm đó cô định đến tìm anh. Nửa đường Tiểu Chu gọi, nói thí nghiệm gặp sự cố, nên cô mới đổi hướng quay lại. Cô thừa nhận Kỷ Bá Đạt cũng đến, nhưng anh ta chỉ giúp giải quyết vấn đề. Ngoài ra không có gì khác. Chuyện cà phê là lỗi của cô, lúc đó giận quá mất khôn. Em xin lỗi. Là lỗi tại em hết. Cô nói đến đây, thấy tôi cau mày, liền vội vàng đổi lời. Anh ơi, bỏ qua chuyện này đi, chuyện đã xảy ra rồi thì cứ để nó qua. Truy cứu đúng sai cũng vô nghĩa. Giờ em biết trong lòng mình có anh cũng có em. Thế chẳng phải kết cục tốt nhất sao? Cô đâu biết. Tôi nhíu mày không phải vì chuyện đó. Nếu Liễu Như Yên không nói dối thì ảnh chụp Shitoji hôm đó của người lạ chỉ có thể là Kỷ Bá Đạt tự biên tự diễn, giống như chuyện ở quán cà phê hôm đó. Nếu anh ta đã cố tình cài bẫy tôi, thì tôi cũng không thể bỏ qua dễ dàng. Chuyện này tôi phải tính sổ rõ ràng, không thể để anh ta dễ dàng rút lui như vậy. Thế là tôi lấy điện thoại ra, mở bức ảnh chụp màn hình cho Liễu Như Yên xem. Liễu Như Yên, anh nói không đi gặp anh ta. Vậy chuyện này giải thích sao? Vậy bàn tay này của ai? Sắc mặt Liễu Như Yên còn bình tĩnh hơn lúc tôi nói mình là công cụ. Cô ta vội giải thích ảnh đó là ảnh ghép. Tiểu Nam, thật sự không có đâu. Không quan trọng nữa. Tôi ngắt lời cô. Dù sao cô cũng chưa từng tin tôi. Cô đi đi, Liễu Như Yên. Tôi sắp kết hôn với người khác rồi. Chúng ta không còn khả năng nữa. Liễu Như Yên lắc đầu liên tục. Không phải như vậy. Tiểu Nam, cho em chút thời gian. Em sẽ điều tra. Em sẽ làm rõ, chứng minh bản thân. Chờ em nhé, anh ơi. Đi vài bước về phía đường, lại ngoái đầu nhìn tôi đầy bất an. Chắc chắn chờ em nhé. Tôi không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn cô đi xa. Tâm trạng không tốt à? Vậy đừng về nữa. Cùng nhau đi dạo Paris nhé. Thẩm Hữu Sở bước đến. Câu đầu tiên cô nói với tôi là lo tôi không vui. Tôi cụp mắt xuống, không muốn giấu cô. Thẩm Hữu Sở, đó là người yêu cũ của tôi. Chúng tôi đã bên nhau 5 năm. 5 năm ấy rất gắn bó. Cô biết rồi mà. Tôi ngạc nhiên nhìn Thẩm Hữu Sở. Anh cũng đang nhìn tôi. Ánh mắt sâu thẳm tôi không hiểu nổi. Thật ra cô đã về nước thăm em không chỉ một lần. 18 năm xa cách. Chưa giây phút nào cô ngừng nhớ anh. Nhưng ba anh bảo con gái phải giỏi giang, không thể để con trai xem thường. Em giỏi như vậy. Anh càng thấy lời ba anh đúng. Tình yêu tốt nhất là khi cả hai ngang hàng. Nên anh đã nỗ lực học hành, ra sức học cách điều hành công ty. Bạn bè tốt nghiệp đều khởi nghiệp.
muốn chứng minh năng lực. Anh trở lại công ty, tận tâm giúp ba điều hành sự nghiệp. Đến khi tự mình nắm 35% cổ phần. Ba anh cười bảo anh muốn soán ngôi. Nhưng anh chỉ muốn được gặp lại em. Lâm Hướng Nam, lần đầu em đến tìm anh là vào mùa hè 5 năm trước. Hôm đó, em thấy cô gái kia tỏ tình với anh ở cửa thang máy. Anh xúc động ôm lấy cô ta, rồi hôn cô ta, lúc ấy em rất đau lòng. Nhưng thấy anh cười hạnh phúc như vậy, em lại thấy cũng không đến mức buồn. Có lúc em tự hỏi, giá như em đến tìm anh sớm hơn, liệu anh có yêu người khác không? Cô nói, cổ họng nghẹn lại. Mắt ánh lên giọt lệ mờ. Tôi định mở lời, nhưng cô không cho tôi cơ hội. Tiếp tục kể tiếp. Lần thứ hai gặp anh là mùa đông năm 4 năm trước. Hôm đó thành phố em có tuyết lớn. Em đứng từ xa, thấy anh dắt cô gái kia đi xuống lầu, quàng khăn cho cô ấy, sưởi ấm tay cho cô ấy. Em ghen tị với cô ấy lắm. Ước gì người đó là em thì tốt biết mấy. Nhưng thấy anh hạnh phúc, em lại nghĩ không là anh thì cũng chẳng sao. Lần thứ ba là mùa thu 3 năm trước. Thấy anh mang trà sữa cho cô ấy, tỉ mỉ lau ống hút cho cô ấy. Trà sữa đổ cả lên người anh, nhưng anh vẫn cười ngốc nghếch đi theo cô ấy. Lúc ấy em nghĩ, sao anh lại yêu cô ấy đến thế? Anh nên buông bỏ mới đúng, nhưng anh lại không dám. Lần thứ tư là mùa hè năm ngoái. Chu Hứa lần đầu nói với ba anh về hôn sự. Khi đó anh mới biết, hai người chưa từng công khai tin gì, thậm chí giấu cả bố mẹ. Anh nghĩ chắc không phải do em. Vì em mà, từ nhỏ đã là người quang minh lỗi lạc. Nếu yêu thật lòng sao phải giấu giếm. Chắc là do anh ta không muốn công khai đúng không? Nhưng vậy là sai rồi, nếu là anh ở bên em nhất định sẽ công khai với cả thế giới. Sao phải giấu? Không biết có phải do ghen không? Cũng biết lẽ ra nên từ chối. Không nên làm khó nhau. Nhưng em lại nghĩ, lỡ như anh ta thật sự có vấn đề thì sao? Nếu anh ta không xứng với em muốn để anh biết. Em vẫn còn lối lui. Không phải không ai cần em muốn anh biết. Có người vẫn luôn chờ em. Em xứng đáng được yêu. Khi nghe tin anh đồng ý hôn sự lần này, trong lòng em vừa vui vừa buồn. Vui vì cuối cùng cũng đợi được em. Buồn vì chắc anh ta đã phụ em, nên anh mới chịu quay lại. Em hiểu anh quá rõ. Từ nhỏ anh đã sống nhiệt tình, yêu ai cũng hết mình không giữ lại gì. Nên quyết định rời đi chắc chắn là rất đau. Anh thà là người đau, còn hơn để em chịu tổn thương. Sau đó em đến đại lý. Em có kìm lòng không chạy đi tìm anh. Tự nhủ phải cho anh thời gian. Phải tin, khoảng thời gian ấy, em thậm chí không dám nghĩ đến anh. Sợ mình không chịu nổi, may là anh đã trở về. Nên những chuyện trước kia không còn quan trọng. Hôn ước với anh sẽ không hủy. Ngày cưới để anh quyết định. Em không ép anh, nhưng em sẽ đợi, đã đợi anh 18 năm rồi. Thêm 18 năm nữa em cũng không ngại. Nếu không chờ được anh, em sẽ chờ anh gặp người thật lòng. Nhìn anh cưới được người ấy, hạnh phúc đi hết quãng đời còn lại. Nghe cô nói liền một mạch như vậy, lòng anh vừa chua xót vừa ấm áp. Nước mắt cũng rơi xuống. Chưa bao giờ tôi nghĩ mình lại là bảo bối trong lòng người khác. Tình cảm này quá sâu đậm, gần như khiến người ta nghẹt thở. Vừa định mở lời, anh mới phát hiện cổ họng mình đã khàn đặc. Cô ngước nhìn trời. Giọng cô rất nhỏ, nhưng lại cố tỏ ra bình thản. Em còn nhớ năm em 7 tuổi không? Em nghịch ngợm lén lên núi lúc nửa đêm, rồi rơi vào hố bắt lợn rừng. Thật ra em từng bị ám ảnh không gian hẹp. Lúc rơi vào đó sợ đến mức không kêu cứu nổi. Cho đến khi anh cầm đèn pin xuất hiện, đưa tay ra nói, Niệm Niệm, đừng sợ, anh đến cứu em rồi. Lúc nhìn thấy em, anh như thấy được ánh sáng. Xua tan hết mọi ác mộng tăm tối. Em bật khóc ngay khi đó. Từ đó về sau, em không còn sợ bóng tối nữa. Nghe em kể nhiều như vậy, anh có xem thường em không? Dù sao lúc nhỏ chơi trò gia đình, rõ ràng lần nào em cũng giành làm chú rể. Chính em từng nói sẽ cưới anh khi lớn lên. Nhìn giọt nước mắt anh rơi như chuỗi ngọc đứt đoạn, tôi không kìm được nữa, ôm chầm lấy cô ấy. Thẩm Hữu Sở, em ngốc thật đấy. Về sau, Lưu Như Yên điều tra Kỳ Bá Đạt và phát hiện ra rất nhiều chuyện phía sau. Ví dụ như Kỳ Bá Đạt ra nước ngoài không tập trung nghiên cứu,
mà dây dưa với nữ tiến sĩ nước ngoài, cũng là giáo sư hướng dẫn của hắn. Sau đó bị chồng cô ta phát hiện. Anh chồng lập tức kiện cả hai. Một người bị tước học vị, một người bị trục xuất về nước. Kỳ Bá Đạt lúc ấy nhớ ra, ở trong nước có một fan cuồng, nên trước khi bị đuổi về đã tung tin. Lưu Như Yên chính là fan cuồng đó. Nhưng về nước rồi mới phát hiện, cô ấy đã thay đổi, không còn như trước nữa. Thế là hắn gợi chuyện với trợ lý Tiểu Chu của cô ấy. Cuối cùng cũng moi được chuyện về tôi. Tiểu Chu giải thích mãi. Lưu Như Yên ở bên tôi chỉ vì hắn. Nhưng trực giác đàn ông khiến hắn cảm thấy tôi là mối đe dọa. Nên nhân lúc cô ấy lơ là, lén chụp ảnh hai người nắm tay. Rồi ghép thêm vài ảnh nữa đăng lên mạng. Cài đặt chỉ mình tài khoản phụ của hắn thấy được. Sau đó hắn dùng tài khoản đó gửi ảnh cho tôi. Chỉ để ép tôi rời khỏi Lưu Như Yên. Muốn cô ấy quay về bên hắn. Ngay cả lần gặp ở bệnh viện hôm đó, cũng do hắn sắp đặt. Rõ ràng là một canh bạc, hắn cực Lưu Như Yên chưa quên hắn. Cuối cùng hắn thắng. Càng ngày càng quá đáng. Biết chuyện, Lưu Như Yên sụp đổ. Cô không ngờ người mình từng yêu lại đầy mưu mô và toan tính như vậy. Chuyện ở quán cà phê, không có camera hay nhân chứng, cô ấy không tra được gì. Nên chỉ còn cách bắt Kỳ Bá Đạt về hỏi thẳng. Lúc đầu hắn chết cũng không nhận. Cho đến khi bị động tay, hắn bỗng như điên lên. Mọi thứ đều thừa nhận. Hắn nhận là tự đập chân mình. Cũng nhận là cố ý làm tóc mình ướt dưới vòi nước. Nhưng lại không nhận đã phá chuyện tình cảm. Hắn nói với Lưu Như Yên rằng chính cô là người bắt cá hai tay. Cớ gì lại đổ hết lỗi cho hắn. Nếu thật lòng yêu, sao lại vì tôi mà để một mình trong xe? Nếu đủ yêu anh ấy, sao lại bỏ anh ấy lại bệnh viện một mình? Thay đổi đột ngột, không gọi không nhắn một lời. Nếu thật sự yêu anh, sao còn dao động vì tôi? Im miệng đi. Tôi bảo anh câm miệng. Không ai ngờ được, Lưu Như Yên vì quá kích động mà cầm. Kỳ Bá Đạt đã chết trong vụ xô xát đó. Lưu Như Yên bị bắt. Gia đình Kỳ Bá Đạt tố cô ấy giam giữ trái phép. Còn cáo buộc cố ý giết người. Lưu Như Yên không giải thích được tại sao hiện trường lại có dao. Bị tuyên án nặng. Từ hôm đó, tôi không gặp lại Lưu Như Yên nữa. Sau hôm đó tôi xúc động đến rối bời. Liền bắt đầu theo đuổi Thẩm Hữu Sở. Nhưng cô ấy nói, không muốn tôi đến bên vì xúc động. Nghĩ lại cũng đúng, vì xúc động không thể gọi là yêu. Sau đó tôi nghiêm túc tìm hiểu cô ấy. Chân thành theo đuổi. Nửa năm sau chúng tôi chính thức bên nhau. Và kết hôn vào năm tiếp theo. Hôm cưới cô ấy đúng như lời đã nói. Muốn cho cả thế giới biết cô ấy cưới anh. Còn anh cũng muốn chia sẻ hạnh phúc ấy với cả thế gian. Vì vậy, chúng tôi tổ chức một đám cưới lộng lẫy bậc nhất. Sau kết hôn cô ấy luôn giữ mình. Luôn giữ chuẩn mực. Ngoài mặt là nữ tổng tài lạnh lùng. Nhưng ban đêm lại đôi mắt long lanh. Nũng nịu với anh. Khoảnh khắc anh tôi hiểu rằng yêu là phải dám bày tỏ, không che giấu. Đã có tình yêu, dám yêu, trân trọng tình yêu. Tôi tin chúng tôi sẽ mãi bên nhau. Con người cũ chỉ là cho tàn ký ức. Đến cả tên anh ta cũng chẳng xứng được nhắc đến.
Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.